Sangha with great virtues, out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tinh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã mùng, như há liêu sanh toát tư ly cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye Ơ La Hờ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tác Đắc Tha Tô Ya Đa Ya La Ha Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen xu yi. Bodhis and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good no advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiên Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rần,各位Bhikshuni,各位上智士Amitabha. Today is the 1st of May. On 2011, we are lecturing at Rosemead, California on the Amitabha Sutra. We're on slide 352. Tấm 352. What happened? What happened to all the people? They left already? I'm with bed, huh? Okay, so no need for translate into Chinese. Ngài không cần dịch ra tiếng Tàu. Huh? She's coming? Oh, okay. Oh, she's been eating. I see. All right. Jing. Where are we? We are at number 20. Like the cattle king, it cannot be defeated. Tới cái phần lower the screen a little bit, please. Lower the screen a little bit, please. Như ngưu vương không có thể đả bại được. The cattle king is very hard-headed. He doesn't yield. Cái ngưu vương là con trâu, vua trâu đó, vua nó cứng đầu. See, the cattle symbolizes in the Asian culture. I don't know about the Western culture. You have to explain, help us explain, understand that. Asian culture, the cattle or the ox or are supposed to be hard-headed animals. They don't listen. They're not yielding. They're unyielding. Về cái văn hóa Á Châu thì cái trâu với bò là tượng trưng cho sự cứng đầu.
không có nhường. How is it like in the Caucasian culture, Filipino culture? Huh? Oh, we have bull riding and rodeos. It's like the hardest animal to ride. Yeah. Yeah. Incredibly, first of all, they're incredibly tough Mm. and fast and brutal. Yeah, like the If you get, yeah, they get a chance to. So like the bullfights in some countries. Mm. that's kind of So it's the same kind of thing. well. But with the Asian culture, they don't have the kind of sanguine, the bloodthirsty of the Western culture. Okay, they use the oxes as like very hard to guide and direct, but not for sport, not for entertainment. They regard these oxes as a beast of burden, more of utility. Okay. And they don't even eat these oxes. For example, the water buffaloes in Vietnam, we never eat them because the meat is just too tough. It stinks and it tastes terrible. But we do respect them as a beast of burden and find them useful. Yeah. They eat them in India. Huh? They eat them in India Yeah. because you can't have cows, right? So Hmm. cows are sacred, so you eat them. Okay. Cái trâu bò nó cứng đầu và nó hung hăng lắm. Bên cái văn hóa người Âu Châu thì người ta dùng trâu bò để mà ta đấu với nó, giết nó, giống như một cái trò thể thao, chơi vui thể thao. Còn Á Châu mình coi trâu bò là cái con vật đó có rất hữu dụng, mình xài để cày ruộng này nọ. Thành không có cái sự thể thao ở trong, không có sự khát máu ở trong. Nhưng điều trâu bò nó cứng đầu lắm, very very hard-headed. They don't listen. They not yield. They don't yield at all. We're on 20. So 法师说现在在讲20，就是犹如牛王，然后没有办法，不可以降服这样子。那法师说牛在这个在亚洲文化是在讲说它其实是很固执的，是通常是不会让的。Why does it say it cannot be defeated? Tại sao là nói là không có thể thắng nó được? How do you get to the point where you cannot be defeated? Làm sao có thể tới cái trạng thái mà không thể bị thua được? 是怎么样才可以到不可以被打败的地步？究竟怎么样？怎么可以呢？ How can you become undefeated? Yes? You have to have no weaknesses. You have to have no weak points whatsoever. Very good. The first aspect of it is that they cannot find a weakness in you. Very important thing. Người ta không thắng mình được là tại vì người ta không tìm được cái sơ khuyết của mình. 就是说，其中有一点是说，他没有办法找到你的弱点。Is that clear? If you have no weaknesses, they cannot defeat you. 如果你没有弱点的话，他们是没有办法，打败你的。Okay, that's one aspect. You're flawless. Thứ nhất á, mình không thắng được tại vì mình không có cái sơ điểm. What if you're not flawless? Can you be undefeated? Mà nếu quý vị mà không có nếu quý vị có khuyết điểm, có thể không bị đả bại được không? Is it possible? 如果 I'm asking you, if you have flaws, can you not be defeated? 所以，如果你有弱点的话，你还是可以不被击败吗？
Is it possible to be undefeated if you have flaws? Yes or no? Depends on the opposition. Of course you can be undefeated. If you beat your opponent every single time, then you are undefeated. Nếu mà mình thắng mỗi lần mình thắng thì sao mình đấu thì mình đấu bị thua được. Okay? So what does it mean? How do you win every time? Sao mình thắng mỗi lần bây giờ? Routine, how do you win every time? She must know. 所以当然可以，就是说，如果你每次都打赢的话，也是可以。那法师就问说，那要怎么样每次都打赢呢？ How do you win all the time? You win all the time by several ways. By being able to see your opponent's weakness. 有其中一点就是你可以看到对方的弱点，你的敌人的弱点。 Nếu như mình có sơ khuyết, mình vẫn có thể thắng được như thường. Là tại sao? Là bằng cách nào? Bằng cách mình tìm thấy được cái khuyết điểm của cái người đối thủ của mình. Right? If you can find where your opponent's weaknesses are, then you can defeat them. They can't defeat you. You defeat them first. Nếu quý vị tìm cái sở khuyết, cái sơ khuyết của người đối thủ mình thì mình đánh người ta trước, thì người ta bị thua rồi. Mình có cơ hội để mình bị thua. So you don't have the chance to be defeated. Okay? 所以说，你每次都可以打赢，你就不会有机会被打倒。 What's another way that you are undefeated? Có cái nào khác nữa không? Mà mình không bị thua không? You can disguise your weakness. Okay? You can hide it. Okay? They can't find it. Okay? What else? When you assume you find someone else's weakness, you assume you can attack them. What if you can't? Phần khác nữa, bây giờ mình biết cái khuyết điểm người ta, mà trường hợp mình không đủ sức thắng hay sao? What happens? You don't have enough power, you don't have enough strength to defeat them. What happens? 就算你找到别人的弱点，但是如果你没有力量可以击败他们的话，那怎么样呢？ What can you do? Làm sao? Yeah, I can tell you you don't know how to fight. Tôi rõ ràng thấy rằng người nào cũng nhìn ngơ ngác với nhau. Quý vị không có kinh nghiệm đấu nha. You don't know how to fight at all. 说我可以看出来，你们都不知道怎么样跟人家打争执。 Yes. So you can retreat, you can attack or retreat, or you can distract them. It's too difficult. You not get to the point. I call the U.S. Army, the armed forces, is the most powerful armed forces in the earth right now. They crush everything. They destroy everything. Get the drift? I go into war, I make sure the U.S. Army is on my side. Mình thắng bằng cách là mình kiếm người mạnh nhất mà cùng phe với mình. You find the strongest guy to be on your side. Who's the strongest on right now? You can be on your side. Người mạnh nhất mà có thể trong phe mình là ai? 是说你可以找最强壮的人做你的靠山。那现在最强壮的人可以做你的靠山是谁？ Huh? Who is that? Liu Qing, who is that? Who's the strongest person you know of besides me? .
xảy sự. The Buddha, Phật. The Buddha is the strongest force in this universe. Đức Phật là cái lực mà nó mạnh vô địch ở trong cái cõi thế gian này. 法师说，就是佛有最强的力量在这个世界上。Is it clear? If the Buddha is on your side, you cannot be defeated. Nói cách khác, this is my point I'm trying to lead you to. If you get the Buddha to side with you, no one can defeat you. 如果佛是在跟你站同一边的话，是没有人可以打败你的。Cái ý tôi nói như vậy dẫn quý vị tới cái chỗ này đó. Cái chỗ này là nếu mà Đức Phật á cùng phe với quý vị không thể nào bị thua được. If you broaden a little bit, if you side with goodness, evil cannot defeat you. Nói cách khác, nếu quý vị ở bên cái phía thiện á, thì cái bên ác đó, nó không thể nào thắng quý vị được hết. Okay? We agree on that. Đồng ý điều đó không? I assure you that if you cultivate and believe in the Buddhas and Bodhisattvas, you cannot be defeated. Nói cách khác, tôi kết luận với quý vị biết, nếu quý vị mà tin vào cái Phật Pháp, quý vị tin vào Phật Bồ Tát á, thì không ai mà đả bại quý vị được hết. 所以我跟你们保证，如果你们修行，然后信佛及菩萨的话，你是不会被打败的。Questions? Ai thắc mắc gì không? Now how come you still get into trouble? Tại sao quý vị vẫn bị thiệt thòi như vậy? Clearly you believe in the Buddha and Bodhisattva. Hạnh đoàn say, I believe in Buddha and Bodhisattva. Hallelujah. How come you still get into trouble? 为什么你们还是有问题呢？ Tại sao mình tin? Mình tin vào Phật Bồ Tát, mình tin Đại Thừa, mình tin vào Thầy, mình vẫn bị thua như thường. Quảng Ngân, tại sao như vậy? Very nice. Huh? He says I lack because I lack clarity. I lack wisdom. You lose because the Buddha wants to teach you a lesson. Use those bad guys to teach you a lesson, so that you can wisen up. He can't beat up on you, so he lets someone else beat up on you. 法师说，你还是会输，是因为这个佛要给你一个教训，让你可以变得比较有智慧。Otherwise, you never learn. 不然的话，你是不会赢的。了解。Now she's got with the dog. 他怎么会了解？ Tại sao mình tin Phật Bồ Tát mà vẫn bị thua như thường? Tại vì Phật Bồ Tát cố ý như vậy. Phật Bồ Tát để người ta đánh mình. Tại Phật Bồ Tát đánh mình không được, không nỡ nào đánh mình. Thành để người ta đánh mình để dạy mình bài học. Thành ra mặc dù mình thua, mình có cảm tưởng mình đang thua, thì ra cái tạm thời để mình học bài học thôi. Đừng có trách là Phật Bồ Tát không có thương mình. So don't blame the Buddhas and Bodhisattvas because of your trouble. The troubles are for your own good. 所以说，不要埋怨佛跟菩萨你自己的问题，你会有问题是。Thực sự có lòng tin á, lúc mà quý vị mà bị lâm nguy á,
Đừng có trách Phật Bồ Tát. Nói tại sao mà Phật Bồ Tát, mà tôi tin Phật Bồ Tát như vậy mà tôi vẫn bị nguy hiểm như thường, tôi bị nạn như thường. Ok. Nếu mà nói như vậy, Phật Bồ Tát nói trả lời sao? Đáng kiếp. Đáng kiếp. You know what happens if you say, I believe in you so much, Buddhists and Bodhisattvas are God, and how come you still don't rescue me? You know what they're going to say? Serves you right. 法师说，你们不要有问题的时候就埋怨佛跟菩萨说，我这么相信你们，怎么还让我有问题呢？ Questions? Ai thắc mắc gì không? 他说这是你应得的。有问题吗？Đừng có tụng mà, hả? Ask her, did she get it? Don't blame the Buddhists and Bodhisattvas. All right. Number 21. Số 21. Like the great elephant king, như đại tượng vương, is well adjusted and subdued. Thiền điều phục. 如21，如大象王，善调服。 Okay. A great elephant king refers, this is an analogy of the fact that an elephant is humongous, is very powerful. Nói cho quý vị biết, dùng cái ví dụ của con voi ấy, để cho quý vị thấy là cái lực của con voi nó rất là mạnh. Con voi là một trong những con thú mà nó mạnh nhất trong cái quả đất này. Elephants are one of the most powerful beasts in this earth. 用象来比喻说是非常有力量的。And yet, even when you possess tremendous power like that, elephants are well subdued by using these barbs. I think someone about it talked to me about barbs. It's not such an English word. There's such an English word, at least in an English dictionary. Maybe not the American dictionary. Those barbs, the sticks. You know, the sticks with a hook. You see on the movies. Okay? Con voi á, là cái vị điều khiển nó một cách nào như trong cine, ví dụ coi TV cine đó, cầm cái cây này, rồi có cái móc con voi. You direct the elephant with these barbs. Okay. And the elephants, the nature of the elephant is that even though they're very strong, they're very powerful, and yet they can be very well adjusted. Thế cái ví dụ cho quý vị thấy là những con voi mặc dầu nó rất là mạnh, nhưng mình vẫn có thể điều khiển con voi được bằng cách là mình điều trị nó lại được. Okay. 那这个比喻就是在说，就算大象它们非常的有力量的话，它们还是可以还是可以被调服的。Is it clear? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Any questions? No questions? Everything is clear? Everyone is asleep today. Today is a bad day. Ngày nay ai cũng buồn ngủ hết, không ai muốn hỏi hết. How do you subdue people? Làm sao mà mình điều chế ngự được con người bây giờ? 那法师问说，要怎样才可以调服这么有力量的动物呢？ How do you regulate people? Làm sao mình điều phục được con người bây giờ? With pain. Good. I can't believe how wimpy everyone is. Làm sao mình điều phục được con người bây giờ? 用痛苦 cái cơn đau. 用痛苦来调服他们。
不是痛苦，不只是痛苦，是 physical pain。这是疼痛。对呀。Unless you experience physical pain, you will not be regulated. 除非你有感覺到身體上受苦痛的話，你是不會被那個。Trừ phi cái việc bị cái cơn đau mà cái gọi là cái cơn đau của cái thể xác nó đau rõ ràng ấy, mới có thể điều phục cái tâm được quý vị. You cannot regulate your mind unless you experience physical pain. Muốn điều khiển cái tâm mình á là phải chịu cái đau của cái thân. Dễ sợ không? 你没有办法调伏你的心智，除非你有身體上受苦。Bởi vì vậy, tại sao quý vị tu ở đây mà tiến bộ hơn? Tại quý vị chịu đau cái thân thì mới dằn được cái đầu nó chạy tầm bậy. This is why when we train you to your great abhorrence, many of you, that we encourage you to endure the leg pains because that's how you control the false thinking up here. I say you regulate the false thinking up here. Thành ra phải chịu cái người mà chịu đau á, là cái người có cái khả năng để mà điều trị được cái tâm bậy này. So those people who are willing to subject themselves, let me spell it very clearly for you. Those of you who are willing to subject yourself to physical pain are the people who are able to regulate your mind. 所以这些人他愿意 unleash that incredible force of the mind you have. 他愿意承受身体上的疼痛的人，才可以调伏他们的心智。Ta nói cho quý vị biết, cái người nói cho rõ ràng, cái người mà có sẵn sàng chịu cái đau á, là cái người có khả năng để mà điều phục được cái tâm của mình. Cái tâm đó mà điều phục nó được á, là mình có thể sử dụng được cái lực nó vô tận của cái tâm của mình. The mind, the power of your mind is limitless. If you can regulate it, it is inconceivable what your mind can do. Nói cách khác, cái tâm mình, cái sức của cái tâm của mình, nó là bất khả tư nghị. Nếu mình điều khiển nó được, điều phục nó được, thì cái lực mình có thể sử dụng nó là bất khả tư nghị. 你心智的力量是非常大的，如果你可以调伏它的话，你可以做非常难以相信的事情。Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, we move on. Let's not talk about pain anymore. Thôi, mình đừng nói chuyện đau đớn nữa. Mình nói tiếp tục. Okay? Yes. What? Does not exist in society, in American society. This is what I fault I characterize the Western cultures as shallow. You don't have the kind of insight that the Asian culture has. Only in the military, professional sports. Yes. They're discovering that. The sports psychologists and the sports, in football and tennis and so on, they're pushing themselves, pushing through pain. They begin discovering that. You get stronger and bigger and stronger and faster because of the pain. They don't understand it. I spell it out for you. What they do is they keep on pushing. They say, Agassiz, he lifts more weight every year. Okay, runs a bit longer until you're too old to do that. But in meditation, in our training, we keep on pushing and pushing and pushing. There's no physical limit at all.
Our Buddhist Dharma is far superior, training-wise. Ông này ông nói cái quan điểm mà cái đau đó, đơn đó bên cái người Tây phương tôi không có. Vì tôi mới nói trả lời lại, tôi trả lời ngay, tôi nói là bởi vì tôi mới quay qua cái văn hóa người Tây phương nó thiếu chiều sâu. Cái văn hóa Châu có chiều sâu hơn nhiều. Có những kho tàng trong văn hóa người Á Châu mà bên người Châu không có. Okay, any questions? 法师说他说现今的社会是没有这个用身体上的疼痛来接受，来训练你强大心智的。那除了军队里面以及运动职业运动员 sports as well. 职业运动员 体育对，那但是法师说，像我们在做修禅的时候，打坐就是用这种方法一直去训练你到你的极限，这样子。对 you push yourself to the limit. That's right. So the limit is reached, is expanded, is pushed by the use of the pain. 但就是用这个你能够承受痛的程度来训练你的到你的极限。Thành ra họ luôn huấn luyện một cách dùng cái đau để mà huấn luyện. Why is that? What's the secret behind it? Tại sao như vậy? Let's spell it out right now, so that all the professionals know now. We add this to American, the Caucasian culture now. Why is it? Why is that we need to use the pain to push the limit? 为什么呢？ Để cái này mình cống hiến cho cái văn hóa Tây phương luôn, nó thẳng hụt tuyệt ra luôn. Tại người Á Đông không nói như vậy. See, the Asian would not say put it this way, but since we're in America, we need to explain in a way that Caucasians can understand it and can relate to it. Why is that we need to use pain? Yes. Well, the muscle building, you have to break down what's there, and then it rebuilds stronger. Not quite. This is misconception about muscle building, but that's okay. But because they're not Buddhists, so they don't understand. Why is that we need to use pain to push the envelope? Why is that? That's right. You stop yourself. You say, "Oh, it hurts so much." Sound familiar? I can't take this anymore. You stop yourself. No one is stopping you. You stop yourself every single time. Isn't that fascinating? So what happens in the physical sports training is that you have a trainer. He says, "Don't stop. Give me one more." And that's how they break through. I watch it on TV and say, that's it. Isn't that beautiful? It's very Buddhist right there. That's what I do to you. Sit 2 more minutes for me. Don't listen to yourself. Give me 2 more minutes. Dạ chứ quý vị nghe cái phần này quan trọng lắm. Là tại sao mình thắc mắc là tại sao phải dùng cái cơn đau mình mới tiến lên được. Cho cái người nói coi nó có người mình giơ tay mới nói là cuối cùng trả lời là tại vì ngã mình nó chặn mình lại. 所以这背后的秘诀就是说，你如果用这个身体上的痛苦来训练自己的话，你每次到达极限的时候，你自己就会停止。那我们的训练就是说，要你不要去自己停止嘛。Mình có người nghe không? Mình nó ngồi bỗng nhiên cái chân nó đau, chân đau hết chịu hết nổi rồi, mình đứng dậy ngay lập tức. Đâu có ai bắt mình đứng dậy đâu, mình tự biểu mình đứng dậy, đâu có ai mình biểu đứng dậy đâu. Nghe con thuộc không? Thầy đâu biểu mình đứng dậy đâu, mình tự nói mình đứng dậy thôi, mình tự mình nghe lời mình thôi. Thành mình cứ chặn bên hoài à.
cái phần mà tôi dạy, cái pháp tôi dạy cái vị là sao? Tôi nói cái vị mua cái đồng hồ đi, mình biết mình ngồi được nửa tiếng thì lần sau ngồi tôi thêm 32 phút, thêm 2 phút cho tôi. Không được nghe lời mình đợi khi nào đúng 32 phút mình mới đứng dậy. Đừng ngồi đó như ông ước mà tướng đó. Ui chân sắp gãy tới rồi, chắc mà gãy một cái là ngày mai đi làm việc không được. Làm việc không được phiền lắm, không có tiền mà trả tiền nhà. Xong rồi vợ tôi la tôi nữa. Rồi xong cùng tôi. Your mind goes crazy. You have all kinds of excuses to stop yourself. Okay? You say, oh, it's not good because last time it happened to me, I go crazy. Oh, this is another way to get to me. Oh, this is unproven. There's no scientific proof behind. Oh, you have all kinds of excuses to stop yourself. So I look at you and say, serves you right. Nó đáng kiếp. Nói mà không tin ráng mà chịu. 法师说，因为我们的自我会一直给我们很多理由，让我们可以停止。Any question? Có gì? Tại vì mình tự chặn lại. Ngạ mình chặn mình lại, mình kiếm đủ cách để mình chặn mình. Any questions? Ai nói mắc gì không? But you're too smart. You can figure it out yourself. Để cái vị người nào cũng thông minh lắm, ai cũng tự suy nghĩ ra được hết, right? There's nothing you can't figure out. Không có cái gì mà cái vị không nghĩ ra được. Isn't that right, Jasmine? Honey? There's nothing you can't figure out, right? You're smart. And you find a way around it, right? You find a way around the pain. Cái vị quá thông minh ấy, thành cái vị khi ông thầy mà ông nói là cái vị ngồi chịu đau ấy thôi, thì cái vị tự động nghĩ một cách để mà không cần ngồi chịu đau. Mới là hay chứ. Is it more rewarding when you find a way to get around the teacher's instruction? He said, endure the pain. You definitely want to find a way to not endure the pain and make it. Because you're smart. Rings a bell? You're way too smart for your own good. 法师就说，但是你们thông minh quá đấy. 但是你们都太聪明了，所以你们都知道说，都会想尽办法，能够不要受这个苦。Cái vị thông minh quá này, ông thầy mà ông nói ngồi chịu đau với tôi thì cái vị nhất định nói là không được, tôi không ngồi chịu đau đâu. Tại sao? Phải có một cách khác hay hơn nữa. Vậy mình mới xứng đáng là học trò chứ. Phải kiếm cách hay hơn thầy chứ. You have to be better than the teacher. You find a way that's better than your teacher's way. 你们都会找出一些方法，是比你老师教你都更好的方法。Any questions? 来，不要受苦。It's not that funny if you're a teacher, let me tell you. nếu mà quý vị làm thầy, quý vị không thấy nó có thú vị gì hết á. Cái thứ học trò đó. Those kind of pupils, you don't want. Let me tell you. In my humble opinion. Thành tôi nói thú thật cái gì á, về cái phương diện người thầy á, người thầy không muốn những cái loại học trò như vậy. 老师说你们觉得很好笑，但是如果你是老师，你们就不觉得好笑。Để nhiều khi mình tuyệt vọng quá rồi, mình nhận nó không được, không dạy nó không được, no one else will teach.
Okay. We understand each other. Mình hiểu nhau không? I know. Times are tough. These are hard times. Number 22, the Lion King. Like a Lion King, he's fearless. 第22册如狮子王是没有恐惧的。 Như sư tử vương, như vua sư tử đó, không biết sợ. The lion is the king. He's the top dog. He's not afraid of anything, any other beasts, not even elephants, or buffaloes, or hippopotamus. Nothing. He considers himself to be the king of the animals. Therefore, he's afraid of nothing. Cái tâm của cái người này là cái tâm như tâm con sư tử vậy đó. Sư tử nó tự nói coi nó là vua của loài thú. Nó không sợ cái gì, không sợ voi, không sợ cọp, không sợ trâu nước, không sợ bất cứ loài thú nào khác. Tại nó là vua mà sao nó sợ được? 狮子就是它是万物之王，所以它不会惧怕任何其他所有的动物。 Okay? Any questions? All right. If no question, we'll move on to point number 23, the last one. Nếu không có thắc mắc thì nói tới cái phần 23. Spacious like empty space because of his great compassion and equanimity. 旷若虚空第23，因为他的大慈悲以及 equanimity。Khoáng như hư không là tại vì cái tâm đại bi với là cái tâm bình đẳng. Okay, empty space is boundless. Cái hư không nó không có biên giới. Is what? Empty space is what? Boundless. Boundless. 就是空是没有界限。Your mind is boundless. Cái tâm quý vị nó cũng là không có biên giới nữa. 你的心是没有界限的。 Okay. Your body may be small, but your mind is vast. 你的身体虽小，但是你的心是非常大的。 Tell her that. Her body may be small like this, but the mind has no limits. Cái thân mình có thể nhỏ, mình có thể lùn, nhưng cái tâm mình nó rộng vô biên. Quý vị tin như được không? Can you believe that? Yeah? 你们相信吗？ Is it possible? Well, of course, it's even in the Sutra, talking about where in the body is the mind located. Mm-hmm. The answer is that the body is located inside the mind. The mind is huge. So at this point here, you can only use word to describe it. You have no way to experience it. Hiện bây giờ quý vị chưa có đủ khả năng để mà thấy được cái vô tận của cái tâm của quý vị. Okay. But let me assure you that your mind is boundless. Hiện bây giờ quý vị chỉ cần tin đó, quý vị chỉ có thể đặt lòng tin vào cái tâm mình nó vô tận. And for you to reach that boundless state,
và quý vị muốn đắc tới cái trạng thái vô tận đó. Okay? There's a way to get there. Làm tới được cái cảnh giới vô tận đó bây giờ. 法师说，现在对你们来说都只是字面上的意思，但是事实上，他可以跟你保证说，你们是可以，是心智是无限的。Janice, how do you get there? You don't know. Hỏi Janice không biết không? Không biết. 法师问 Janice 说，怎么样可以到那边呢？ Okay, let's ask someone smarter. How about you, Jasmine? You know how to get there? Rồi sao biết tới đó? How do you get there? What? Continue to sit. No, you won't get there. Sorry, nice try. I like you for that, for saying that, but it's a wrong answer. Cô này cô nịnh tôi. Cô nói là cứ ngồi tiếp đi. Tôi nói ngồi tiếp là nịnh thầy, tôi thích lắm. Nhưng đều ngồi tiếp không có làm cái tâm mình nó vô tận được. Còn ngừng nhá. I'm so happy. So Wu Yin says, I'm so happy that I don't have to sit. 他的答案是说，就一直做下去，一直做打坐。那法师就说，还不是。You know that little boy becoming more handsome every day. You know cái thằng nhỏ ngày nó càng đẹp trai, cái biết không? You know this Joseph becoming more handsome, is that right? Or it's just my imagination? 入境，他是比较帅，是不是？弟弟呀，那个 Joseph， 你的外甥。外孙是有变得越来越帅，对不对？有没有这样觉得？我觉得差不多。No fun. I think he's more handsome than before, for some reason. No, he's more handsome. I don't care about the calm. He's more handsome. 法师说他觉得他有比以前帅。对不对？This is typical of Chinese grandmothers. They're afraid to say good things about their own son and children because it brings bad luck. Yeah, they're so superstitious. Tôi hỏi bà cô nữa đó, là cái thằng nhóc ngày nó cần đẹp trai có đúng không? Hỏi 2 lần nhất định không nói. Tôi mới cười, tôi nói là rõ ràng là mấy người lớn tuổi, người Trung Hoa là có cái thói là không dám khen con cháu mình nhiều quá, khen như vậy nó xui, chuyện xui nó xảy ra. That's how my grandmother used to be. Hồi trước bà nội tôi cũng vậy đó. She wouldn't dare say anything good about me. Trước bà nội tôi cũng vậy, không dám nói gì tốt về tôi hết, ai cũng cười khà khà hết. Okay. They believe it. They really believe it. I think there's nothing wrong with saying anything. Okay, going back to the point here, how do you turn your mind into boundless? How do you make your mind boundless? Hỏi lại vấn đề, đề tài ngày hôm nay, làm sao quý vị chuyển cái tâm quý vị thành nó vô tận? Yes, ước now, it's awake now. Finally I can take a break. Yes. Try to detach as much as you can. 他回答说，就是试着不要执着太多，执着于太多事情。That is still no. It's the right track. It's the right track. It's on the right track.
Okay. Cái đó đúng, bước đầu đúng. Ông nói là bước đầu bỏ cái chấp trước đi. Ông cười nói ông hơi thiếu tự tin. Tôi mà bắt đầu đắn đo, ông thấy chắc chưa đúng đâu. Tôi nói không có, bắt đầu đúng rồi đó. I need to encourage his self-confidence. Because I am not superstitious either. Tôi bị khuyến khích ông á, tại vì tôi cũng không có tin gì đoan như bà nội tôi. Có khuyên can như thế. What else can you do to turn your mind? 还有什么别的你可以做呢 And help it become boundless. Thomas, you're the smart cookie of the men's side. How do you turn your mind boundless? What about these vast vows? Bodhisattva vows? Yeah, but you don't really believe in those vows, do you? Let's talk. So talk. Someone young? Huh? Does she know? Does she know how to turn her mind into something boundless? No, she's telling me that you guys are young, so you can cross your legs. I'm so old. See, another wimp. He says, "Oh, the pain is not good for me. I'm too old for this." Tell her that a child master became enlightened at the age of 80. She's nowhere near 80 yet. You're not 80 yet, are you? How old are you? 76. See? I rest my case. 你还是不是80岁 All right, so you're still going to do the pain. You can still use the pain training techniques. Quý vị còn có dưới 80 tuổi vẫn có quyền luyện cái pháp môn đau chân. Có nghe rõ không? I'm reminding Gojin now. If you're under 80, you still train using the pain Dharma door. Okay, how do you turn your mind boundless? Yes. Huh? Close. Close. She says, by love and forgiveness. I said, it's very close. It's so Catholic. 他说用 That's why it's very close. 用爱及原谅这样子。Cái đó nó là tình thương với tha thứ. Cái đó là giống như là trong công Chúa giáo, thành ra nó rất gần đúng này. Compassion, equanimity. I'm giggling the whole time. I give you the answer, and then I ask you, what is the answer? And you sit down, let me think. I played a trick on all of you. Tôi chọc cái vị nãy giờ, tôi cho cái vị câu hỏi rồi, tôi nói là câu 23 nè, là khoáng như không, nó là để vì nhờ cái lòng đại bi với lòng bình đẳng, tôi cho cái vị trả lời rồi, cái ngồi tôi hỏi cái vị đó, cái ngồi ai cũng gãi đầu để con suy nghĩ thầy, để cho con thì giờ suy nghĩ. And you think of everything except for great compassion and equanimity. Because it's there on the screen. See, I proved to you, you're way too smart for your own good. Là tôi chứng minh cho vị một lần nữa đó. Cái vị quá thông minh ấy, nó quá giản dị, nó quá evident, quá obvious. It's too obvious, too evident. It cannot be possibly the answer. Nó ngay trước mắt đó, không tin. See, I told you.
Thầy chơi xỏ cái gì? Quả Ngân, when Yin comes to the temple, she wants to hear funny stories. I just told her a funny story that she didn't find funny at all. Bà con Ngân thích tới chùa nghe kể chuyện, mấy chuyện khôi hài, chuyện vui. Mới kể chuyện vui này, bà không thấy vui tí nào hết. Bị thầy chơi xỏ là không cười méo mặt, cười không nổi luôn nè. So when the master tricks you, you don't find it funny at all. Yes. She has an excuse. She says, I don't understand English. Okay. She's right. Okay. You want to expand yourself. You have to develop great compassion. Quý vị muốn vô tận là phải phát cái tâm đại bi. That's the best way to expand your mind. Cái tâm quý vị mà muốn phát triển nó ra, muốn mở mang nó ra, dùng cái đại bi mở mang nó dễ nhất. 法师说，你要开阔你的心，你必须要有这个增你的大慈悲，那是最好的方法。Is it clear? Nghe rõ ràng không? Is it clear? Great compassion and equanimity, và cái tâm bình đẳng. In Chinese, what's 平等心。平等心。对。All right? Yes. Could you also develop like a lot of ego around compassion? Like you have this idea of like, oh, I am so compassionate, and that can happen as well. We're not talking about compassion here, Thomas. Câu hỏi là mình có thể mình trở thành tiêu ngạo tự mãn, tại vì mình nghĩ là mình có cái lòng có mình cái tâm từ bi. Tôi nói là tôi đâu có nói về cái bi đâu, tôi nói về cái đại bi. I'm talking about great compassion. I'm not talking about compassion. Big difference. 他问说，那你会不会也有因为这样子而有很多自我觉得自己很有慈悲心？那法师就说，我讲的是慈悲，不是我讲的是大慈悲，不是慈悲。Jasmine, you agree or not? Great compassion and equanimity. Why is it? Because with great compassion, you don't see anything that. You see everything the same. So it becomes lawless because everything is the same. First of all, compassion is you cannot bear to see others suffer. Thứ nhất là cái bi, cái lòng bi là mình thấy người ta khổ mình chịu không được. Do you have that? 所以第一点就是说，慈悲呢，就是说你没有办法看见别人受苦。你有这个吗？ Raise your hand, those who have that. Okay, 2 people. Okay, 2, 3. Okay, the rest of you, you're ruthless. Okay, phần còn là cái vị rất tàn nhẫn. Okay. And that is a starting point. Cái đó là cái bước đầu của mình. We need to see the suffering in others before we can develop compassion. 这是一个开头，你要先能够看到别人在受苦呢，你才可以开始有这个慈悲心。Mình phải thấy cái sự khổ sở người ta, mình mới có thể phát triển được cái tâm đại bi. Okay? Yes. And that is just compassion must be different with great compassion. Okay. Câu hỏi là đó là bi, tâm bi. Thì cái tâm bi nó khác tâm đại bi chỗ nào? Lan, đại bi là sao? I turn to Lan and say, what is great compassion then?
He doesn't know. He doesn't care. I don't want to take care of my family, my daughters first. Never mind about great compassion. Không, tôi chỉ lo gia đình tôi nè, không có đại bi gì hết á. Đại bi là sao? He says, when great compassion, compassion is that you feel for others, you feel for their suffering. The great compassion means that you are willing to sacrifice yourself. It's too hard. Như khó quá. No. Làm như vậy không ai dám tu hết. Please don't talk like that. Đừng có nói như vậy, ta nghe ta sợ, không ai dám tu đại thừa mình hết. Okay? Chậm á, mình giấu cái đó, mình giấu cái phần đó, mình phần bí mật. That's this Buddhist secret. It's not meant to be talked in public. Bí mật mình phải giấu. Yes. It's easy said than done. Easier said than done. Okay? So, great compassion, by definition, is you are of the same substance. Đại bi,一体。所以说，大慈悲是你是一体的。大慈，大悲，大悲，哦。跟什么一体？慈 is kindness, 悲 is compassion. Cái đại bi là mình đồng thể. Theo cái định nghĩa, đại bi là đồng thể. Okay? Yes. Are we of the same substance as ghosts and hell beings? Câu hỏi là mình đồng thể với là quỷ, ma với là mấy cái người ở địa ngục. 他的问题是说，我们跟鬼跟地狱里面的众生是一体的吗？ What do you think? Cái vị nghĩ sao? 你们觉得呢？ Are we different? 我们不同吗？ Cái thân mình nó khác. Sân sự bút thủng. 对不对? Okay? And then what? We're not talking about the body. It says the same substance. Mình đâu có nói cái thân đâu. Okay. See, everybody say, what substance is? Yeah, great compassion. I got it. No one ever asked me, what is that substance there? For the last 3 years, I explained great compassion. I said, great compassion is the same substance. I said, yeah, you're right. And then a year later, I asked you the same question again. Only Jasmine remembers. She's the only one who remembers. She's a smart one. She wrote it down somewhere. It says, great compassion is one substance. But then, no one ever asked me at all the last 3 years, what is that substance thing there? 3 năm vừa rồi tôi giảng về đại bi, tôi nói là cái đại bi là đồng thể. Đồng thể thì ai cũng hiểu hết, nói đồng thể ai cũng gật gù, cái đại bi là như vậy đó, đồng thể, thích thú dễ sợ lắm. Hiểu bây giờ hiểu đại bi là gì rồi. 3 năm rồi không ai hỏi tôi đồng thể là cái gì hết, cái thể là cái gì hết. 所以他问说那个体是什么？法师就是说，是为之前的3年没有人问过我这个问题。Yes. What is substance? It's the same substance I'm giving out next weekend when you take refuge and take the 5 precepts. Serious. Tuần sau cái gì mà những người mà quy y với thọ ngũ giới đó sẽ thọ cái thể đó. 法师说那是同样的那个，当你们跟我那个皈依的时候，同样的体。It's the Buddha nature. 你的佛性。
Đi ra phổ trì cái thể tánh, cái Phật tánh của mình đó. Meaning that we are all the same thing. We're different manifestation of the same thing. Nói cách khác, chúng ta là cái thân khác, cái hiện ra cái thân này, nhưng điều nó gốc chúng ta là cùng một cái thể, cùng một gốc hết. We all came from the same source, called the Buddha nature. Tin được không? 法师的意思就是说，我们都是从 mình 同 trông 一 khác 个 nhau như vậy đó, ok? 同一 Thực 个 ra mình không khác. Cái dưới cái căn cơ của mình đó, nó cùng giống nhau, không khác gì. 都是从同一个体来的。 So Amy says, good, then you can cultivate for me. I don't need to cultivate. Cô Amy cô nói lập tức cô nói, ôi vậy tốt quá vậy thôi sư cô tu đi, tôi khỏi tu nữa. 老师说这样很好，我就会说，那这样子的话，你就可以替我修行，我就不用自己修行。 Does it work like that? Làm như được không? Ai cũng lắc đầu này. No, you mean disappointed, not confused. There's a big difference between compassion and great compassion. Compassion, you start with compassion before you get to great compassion. Có sự khác biệt giữa bi với đại bi. Muốn có đại bi phải bắt đầu với cái bi. 老师说你要先从慈悲开始到大悲。 Okay? So you start out with feeling sorry for others' suffering and want to help them relieve the suffering. You can't stand it. That's compassion. Thì do quý vị thấy cái bi là cái mình thấy người ta khổ, mình chịu không được. Cái khổ người ta giống như khổ của mình. Is that clear? Có người nghe được không? Thấy người ta khổ là giống như mình đang khổ vậy đó. 所以你从先能够感觉到别人在受苦开始。 And this is what happens to the Bodhisattvas. They look at our suffering and say, oh, these guys are suffering so much. I can't stand it. Ta như những ngài Bồ Tát như vậy, ta thấy mình khổ. Ngài nói, tụi này nó khổ, nó tội nghiệp quá. Cái tội quá, tôi chịu không nổi. I cannot stand it. I cannot sit here and enjoy myself. 这就是菩萨们的想法。他看到众生们都在受苦，他没有办法坐在那边坐视不管。 Phật Bồ Tát như vậy, cái tâm các ngài như vậy, các ngài thấy được cái khổ, thấy chúng sanh đang khổ, thì tâm ngài mới nói rằng là thấy tụi nó khổ, tội nghiệp quá, tôi không thể nào tôi ngồi tôi sướng được. Case in point, ví dụ, can you say that oh, maybe they should let them suffer a little bit because then I can take care of my niece and nephews. So 你可以说哦，让他们多受苦一点，这样子我就可以照顾我的。 Thầy biết là thầy nói là mình thấy người ta khổ, thấy người khổ tội nghiệp thiệt, nhưng đều chịu. Bây giờ tôi phải lo cho con cháu tôi, vậy được không? Is that compassion? Is that great compassion? This describes you a progression where the Bodhisattvas they realize that
that the living beings are suffering, and therefore they vow to save them all, provide relief to them, all of them, without any discrimination. Thành ra cái tâm Ngài Bồ Tát vậy, ta thấy chúng sanh đó, khổ sở quá đi, thành mấy Ngài mới nguyện là sẽ đoạn tất cả phiền não của chúng sanh và không có sự lựa chọn gì. 所以这就是菩萨，看到众生都在受苦，他就是要救众生，不管他们是谁。When you do that to the ultimate, then you become the same substance. 当你做到那样子，做到最终极限的时候，你跟大家就成为一体。Nếu quý vị làm như vậy cho tới tột cùng thì quý vị sẽ trở thành đại bi. Okay? Is it clear? Có thắc mắc gì không? Anyone has any questions? Yeah. Trong cái đại bi con thấy những người mà như là tiêu hóa có một thân này. She says reality is that for this short human lifespan, that we are limited. The one person she can think of that is have the mind of great compassion is my late master, Master Hsuan Hua. Otherwise, the rest of us really fall short. 他的问题是说，但是实际上这个，我们人生短暂，我们能做的非常少，只有想到宣化上人是唯一可以做到这一点的人。And the key here is on the screen. See what happens when you have compassion. You like Jasmine, she has compassion, but she stands restricted. Isn't that right, Jasmine? He says, okay, I have compassion, but I have my limits. I will limit myself to the people I know. I limit myself to the Buddhists. Okay? I limit myself to women, because you are women's lib, right? Aren't you? Nothing wrong with that, of course. Thomas, control yourself. Okay. Tại như vậy này, mình đương nhiên mình có phần lớn ai cũng có cái tâm bi, mình có hết. Okay. Nhưng điều mình có cái sự lựa chọn. Mình nói là tôi sẽ từ bi một cái hạng người nào đó, chẳng hạn như tôi từ bi với người thân của tôi từ bi với người Việt Nam, từ bi với người đàn bà. Ok. Chứ còn mình từ hạn chế đó. Alright. And this is why you need equanimity. Bởi vì mình phải cần cái bình đẳng. Tại vì quý vị muốn, because if you work with compassion alone, you cannot get to great compassion. You have to have no discrimination whatsoever before you can get there. Thành ra quý vị mà bắt đầu với cái tâm bi á, mà bắt đầu hành cái tâm bi á, là quý vị phải hỗ trợ nó, bổ túc nó với cái tâm bình đẳng. Tại nếu không có tâm bình đẳng, mình tự động mình sẽ phân biệt. Mình tự hạn chế mình lấy. Yes, Jasmine. But Master, our wisdom is very limited. You Okay. only have that much strength. You only have that much ability. You cannot. Now someone asks a truthful question. Because everyone else gets it except for Jasmine, of course. Right? Jasmine, you're the only one who asks. I keep on talking about this and no one ever asks this question. Jasmine asks, okay, since everyone else got it except me, let me ask you this.
Cô Jasmine, cô duy nhất cô hỏi tôi câu hỏi này, tại tôi hỏi cái giảng nó nhiều, người ta không ai hỏi chuyện này, ai cũng hiểu đấy rồi. Mình giúp hết tất cả mọi người, không có tâm phân biệt gì hết. Cô Jasmine cô hỏi, nhưng đều sức mình có hạn. 所以他问说，我们的能力有限，那我们应该怎么办呢？ Tài sản mình có hạn. Your assets are limited. Actually, you owe too much money to the credit card company already. You don't? The compassion, they put on one part is to feel the suffering, just like, and then the second part is doing something about it. To relieve them. Yes. Knowing about it is not good enough. You have to try to relieve it. That's called compassion. Feeling is only talk. Okay? Compassion is about doing something about it. That's what compassion really means. Cái bi không phải là chuyện nói thôi nghe, hay là chỉ là mình có gọi là thương hại người ta, cái tâm thương hại chưa đủ. Bi của mình phải làm. 所以说慈悲 It's 是 very different from the Western concept of compassion. Buddhist concept of compassion, you feel for it and then you have to do something about it. Then it's called compassion. 所以说佛教的慈悲的意思就是说，你不但可以感受到别人的受苦，你还愿意去做一些事情，让别人觉得比较帮助他减轻他的苦。Cái quan niệm người Tây phương ta nói bi là chỉ thương hại người ta thôi. Chứ còn cái quan niệm của bi của người Phật giáo mình đó, là bi là phải thương hại, xong rồi mình làm cái gì để giúp người ta mới gọi là có bi được. Nếu thương hại không làm gì hết đó, hoàn toàn không có bi hết đó. Okay? All right. So, going back to the objection here. I understand how you can feel about that way, about that Jasmine. Jasmine was here this morning, so I'm making fun of her. Objection handling. You're right. You're right in asking the question. Your resources are limited, so it's not a stupid question. See? It's a legitimate question. Agree? Bây giờ tôi dùng cái phương pháp sáng tôi mới giảng. Người ta hỏi cái câu khó, tôi trả lời sao? Tôi nói, đúng, cô nói đúng. Câu hỏi đó nó có lý, chứ không phải câu hỏi dốt. Okay? I'm glad I wasn't here this morning. Okay. And then what's next? So what's next, Amy? You remember the lesson or not? First, you recognize the objection is legitimate, so that they don't feel stupid. Okay. And then what next? What next? Find out why. Clarify. You clarify. You say, why do you say your resources are limited? I thought you were so rich. I thought you were so smart. There's nothing you can't figure out. Okay? But I'm lazy. I'm not going to waste Jackson's time or my time or your time on that, because I know why she's saying that. So, I'm going to skip the clarification part, because each person does clarification differently. Okay, I do it my way. I don't clarify. Okay? I take shortcuts as well. Yeah? Because if I clarify too much, when she explains things to me, she does not explain it the way that she should. So I don't take her explanations that seriously. Each person is different, okay? Anyway, Jasmine has no idea what we're talking about. You have to listen to this morning's lecture again. Okay. Anyway, so what do you do? Your resources are limited. Your time is limited. What she means is that her life is limited. She only has so many years left to live, and she's getting to be an old maid pretty soon. Okay? She has limited amount of money. Okay? She has, in particular, this is the worst for Jackson. She has, anyone guess what it is? Let me translate this so that people can participate. Okay.
Go ahead and translate in Chinese before she forgets again. 所以意思就是说，Jasmine 问这个问题，就是他说他的能力有限，那法師就說：好，你為什麼能力有限呢？法師說：我知道，因為他時間不多了，他覺得他的錢也不沒有很多，那他應該他的Cô Jasmine cô nói thầy nói lý thuyết là đúng lắm, là tại vì nhưng đều cái sự thực tế là người nào cũng rất có hạn thôi. Thì tôi mới trả lời, tôi nói là ok, câu hỏi cái lời tôi nêu ra rất là có lý, rất là đúng. Nói cách khác, tôi dùng cái phương pháp mới giảng sáng hôm nay đó, là khi mà người ta làm khó dễ, mình phải có phương pháp mình đối phó với những cái đó. Thì mình nói là câu hỏi đúng, không phải câu hỏi dốt. Okay. Thường tôi gọi là người ta dốt. Người này tôi khen, tôi đổi chiến thuật, tôi khen là đúng. Okay. Để người ta bớt tự ti mặc cảm, tội nghiệp. Có người ngày hôm qua than với tôi nói là thầy cứng quá, thầy quá cọc, thầy quá gì đó. Cái gì hả? Thầy quá mạnh tay đi. Thằng ngày này tôi đổi chiến thuật, sáng tôi đổi chiến thuật ngay lập tức. See, what happened is you guys are lucky. Yesterday in a staff meeting, someone objected to me that the master is too heavy-handed. This morning I changed direction completely. I become a softie, a nice guy. Okay, I do listen to criticism. Chỉ trích thầy nghe lời ngay lập tức. So, trả lời là cô sức người có hạn. Thì tôi đồng ý cái câu nói đó có lý. Tại sao? Tại vì tôi theo tôi thấy là ý cô nói là cái cuộc mạng sống mình nó có giới hạn, tiền bạc mình có giới hạn, thì giờ mình có giới hạn, ok? Nhất là có cái giới hạn này đối với cô này, có cái giới hạn này mà cực kỳ là khó vượt qua nổi. In particular for this particular young lady or old maid, there is a limit. This particular thing is very limited in with her. What is it? Anyone can guess. I'm not asking you, I'm asking the rest of you. Giờ tôi nói cái này, tôi hỏi những người còn lại, cũng hỏi cô này trả lời gì cho cô biết. Quý vị thấy cái cô này có một cái giới hạn rất lớn lao là cái gì biết không? Go ahead and translate so that the Chinese people can follow. 法師說，尤其是有一個非常非常有限的一個東西。那法師說，他要問大家是知道是什麼？對，誰知道？入境，你知道嗎？She's afraid she's not going to get a ride from Jasmine in the future. Okay. Sao? Nếu mà nói theo pháp thế gian thì rất đúng, thì cái gì cũng phải có giới hạn hết. Nhưng mà nếu nói về thể của Phật tánh là không có giới hạn. So yeah, everything has limits in the worldly dharma, but the Buddha nature has no limits. Of course, there's no limits. In particular, I'm referring to a particular kind of limit that this particular young lady has. You see that, man? Huh? I mean that good, not that good, huh? Okay. What is it? Patience. Kiên nhẫn, thiếu kiên nhẫn. Pháp sư 說是耐心。忍耐，沒有這麼忍耐。忍耐不夠。忍耐不夠。chưa đủ kiên nhẫn. If you don't have enough patience, you see obstructions. Quý vị chỉ thấy chướng ngại khi nào quý vị thiếu cái tính kiên nhẫn thôi. So in other words, you being stupid.
If you see obstructions, that's because you are not patient enough. 是说你因为你会看到If you see limitations, that's because you're not patient enough. 你看到障碍以及限制，是因为你不够有耐心，忍耐力不够。Okay, anyone disagrees? Come to Jasmine's rescue now. I need some knight in shining armors now. So if I see, Coming to the damsel's distress. Yes, if I see somebody suffering, I say, right now I cannot do anything, so suffer, and then maybe years from now I can go back and help. Is it? Because I kind of know my limitation. I kind of have the passion, so say, okay, well, do it now or suffer now. I cannot help right now. I will help later. You get what his point is? I don't get it either, because put it off until it goes until you have more resources. That's what he's saying. I think it's not the same patience that you guys are not talking about this. No, we're talking about the same thing. No, we're talking about the same thing. He's just copying out. That's why I pretend I didn't understand him. So that I didn't have to insult him. But you forced me to say he's a cop-out. Yes. I have different ways of insulting people, you notice by now. Yes. Nhưng mà thưa thầy, về cái patient đó, con nghĩ nếu mà nó chờ đợi á, by the time mà mình có thể khả năng để giúp họ đó, họ đâu có cần mình nữa thế này. Cái thời gian họ thật sự cần mình là cái thời gian đó thôi. Nếu mà mình giúp được, mình hết tâm mình giúp. Yes, Thomas. Don't we have to look at this as like a multi-lifetime? If you're going to really try to develop this great compassion, don't you have to have patience across lifetimes? Theoretically speaking, yes. What makes you think next lifetime you get to meet with Jasmine again? She's a hot shot. Next time you fall, and she ascends. You can't talk theoretically to me. He asked in Texas says, I don't care. I know I'm here today. Who knows what's going to happen to me tomorrow? Right? I'm practical. This is all I got. This is what I have today. This is real to me. Buddhism can make these far-fetched promises to me. I don't know. I don't see. Okay, ghosts and demons, maybe I believe it, but never mind. Okay? I don't know where we are anymore. It's too many points going at the same time. So where are we? Why do I say lack of patience? Tại sao tôi nói thiếu sự kiên nhẫn? 为什么是说忍耐力不够呢？ Why? This is a sickness in all of you. Nên là cái bệnh của mấy cái vị người nào cũng có. 是说你们 I 都 insult everyone. I insulted two so far. Now I include everyone in the group. 他说你们每一个人都有这个毛病，所有的人都有 It's 这个 called 毛病。 escalation. Yes. I've noticed in situations where I did not have patience, I couldn't wait it out, Uh-huh. that very big opportunities slipped out of my hand because I messed around, did not have patience to wait for the right thing to happen. Mm-hmm. So, patience is just so important. And if you don't have it, everything goes wrong. So that's my problem. What you don't realize, especially in business transactions, okay, you need to be very, very patient.
That's why the Chinese are excellent negotiators and get excellent results. They wait. They know how to wait. Jasmine is not like a true Chinese, therefore it doesn't count. Okay, the true Chinese know how to wait. Maybe Taiwanese, I'm not sure. I need to look into the Taiwanese for a change. But I know the Chinese, they wait. They know how to wait. They don't jump. They keep on waiting and waiting and waiting as long as it takes. See, that's what I mean, Jasmine is not being a true Chinese. A true Chinese says what? I'm going to keep on trying and try and try and try. I don't worry about my limited resources. Are you kidding me? 法师的意思就是说，那个真正的像很多中国人，他们就知道说怎么样可以等待那个时机，所以他们就一直等，一直等，等到最好的时候。那所以他们的商谈的这个技巧非常好。那法师的意思就是说，你不要抱怨说你是有限的，但是你就是要一直试着，一直去做。Thành tôi trả lời với cô kia, tôi trả lời với cô Jasmine, tôi nói rằng là cái nói gì ha? Cái nhẫn là mình biết đời, như người Trung Hoa ta có cái tính nhẫn là ta biết đời. Thành ra vì biết đời thời cơ đó thì sẽ có được cái sự thành công rất là lớn. Đừng có tính toán quá, đừng có suy nghĩ quá, nó là mình chỉ cần cố gắng hết sức của mình thôi. Đây là một cái bình mọi phần lớn quý vị đều có hết. What is the sickness you have? Cái bệnh đó gì là Quả Ngân? Bệnh quý vị đều có hết là cái bệnh gì vậy? You see results. You demand results. You only judge yourself by the results. This is a modern day sickness we all have. 你的毛病，你们大家都有的毛病，就是你们马上就要看见那个结果。Let me translate Vietnamese. Cái này cái bệnh mà cái thời hiện đại này ai cũng có hết đó, là ai cũng nhìn tới cái kết quả thôi. Ai cũng đòi được kết quả thôi. Ông này con nói theo, ông nói là không phải kết quả cho mình không, mà ông nói là mình phán xét tất cả những người khác với kết quả của họ luôn. We get judged by results, don't we? Yes. Ai cũng phán xét kết quả mà. Làm sao mình không đòi kết quả được? Everyone is concentrating on the results. Okay? And therefore, you lack patience. If you look at the results, you have no patience. Nếu quý vị nhìn vào kết quả là quý vị không có quý vị thiếu kiên nhẫn. Any questions, Jasmine? Would you care to bring up something else for me to shoot down? No? Enough for one day? Now she's questioning. She gets it. She gets it. Don't. If you told me that, I could have said it's a stupid question, because I started by being nice. Therefore, I couldn't use the rough tactic. I couldn't have said it's a stupid question. So I had to go the easy route first before I go back to the main point. It's a stupid question. Thầy nói thầy hiền lành, thầy phải khen người ta trước đã. Mà thầy khen, thầy đâu có quyền nói là cái câu hỏi nó ngốc. Thầy phải khen ở câu hỏi đúng, thầy phải khen theo câu hỏi đã. Hỏi trả lời xong cái câu hỏi mà đúng, khen đúng rồi. Bây giờ phải trở lại cái thực tế là câu hỏi nó dốt. Why is this a stupid question?
I'm asking you now. If you're not stupid, you should know the answer. 法师问说，为什么他之前讲的那个 Why 问题 is this a 是 stupid question? 是一个愚蠢的问题？ That no one asked a stupid question like that before. Pressure is on. Tại sao câu hỏi nó dốt? Boy, how do I get out of this pen? Just hit. Arrow. Okay. The question says it's discriminating between short and long. It's a stupid 是 question. 说，是愚蠢，是因为没有看到上面那个平等心，因为你还在分别是快还是 I 慢， just told you 长 not 还 to 是短。 discriminate. You said, I don't have enough time. Agree or not, Jasmine? You don't have to agree with me if I were you. You're not that stupid. Don't believe everything I tell you. Are you are womanly enough to do that? Why these women are... some days I'm not in a good mood. Jasmine, you hear me? Why do you have to believe me? Just because I'm a monk? You kidding me? Okay, you could have come back to me. I'm training a text to debate with me. You come back to me and said, okay, master, you're right. I came, see, you throw it back at my face. Say, yeah, you're right. It's not a stupid point you made. See, it's a legitimate objection you made, master. Okay? You're right, I was discriminating. Okay? But the fact still is, I only have, how old are you now? You see my point? Regardless of whether I discriminate or not, I still have a limited amount of years left in my life. Right? It's factual. It's not discrimination at all. Isn't it fun, Janice, how we fight these people? Because one day when you sit up here, they're going to throw all kinds of stupid things at you. You need to help them along. Okay? And all from all directions. Chứ cô nghe không? Tôi giảng với cô, Jasmine có nói cô không nên đồng ý với tôi. Tại tôi nói như vậy nè. Cái cô có thể trả lời với tôi rằng dùng phương pháp tôi nói sáng nay, cái lời thầy nói đúng, không phải là lời thầy nói, không phải là dốt. Nhưng điều tại vì nó đúng, tại vì nếu như mình nói theo cái phương diện đó là tôi có cái tâm phân biệt là như vậy là thầy mới nói là không có nên tâm phân biệt mới tới cái vô tận mà, đúng không? Đem phân biệt xong mà tới đó được, thầy hỏi nó vô duyên. Ok? Nhưng điều không cần tin cái lời nói của tôi. Nói ngược lại, nói là nếu mà nói như vậy với cái tâm phân biệt là đúng. Nhưng sự thật á, là cuộc đời của tôi chỉ còn có bao nhiêu năm nữa thôi. Cái này là sự thật chứ không phải là tâm phân biệt. Lúc mình làm thầy mình phải sẵn sàng hết, nó tới phía nào mình sẵn sàng để mình nghinh chiêu hết á. Ok? Thành như khi mình trả lời một phía thôi để mình để dành với phía kia để đợi người khác nó tới nó hỏi. Sao? Okay, never mind. Yes, translate. You understand my drift? You don't? Of course not. It is okay
to say that to criticize her original point, if I take the angle, take it from the angle of you're discriminating short and long. Okay, then it's a stupid question. I just told you that you should do it without any kind of discrimination, and you use your discriminating mind to tell me I have a short duration. You're discriminating, so the question is nonsense. Okay? Go ahead and translate. 法师就说，法师可以用这个平等心的这个重点来说，因为他那个问题是愚蠢的，因为他还在分别说是长还是短。However, you could also have come back to me and said, "But Master, you're right. If right in pointing out that I was using my discriminating mind to discern between short and long, but the fact is still that my life is limited, whether I discriminated or not. I only have, in her case, 10 years left to live." 所以说，法师意思说，但是他可以变回去说，你可以说我是没有分别心，但是事实上我也只剩下有限的时间可以活。My life span is limited. It's factual. 我的 It's no discrimination 我的寿 whatsoever. 命是有限的。 Sự thật là cuộc đời chúng ta nó có chừng dài chừng đó thôi. Phân biệt không phân biệt nó cũng chừng đó thôi à. Thành đó là cái sự thật chứ không phải là phân biệt. See, I give myself a hard time. Because no one else would. Yes. Well, you talk about discrimination between short and long. Well, the sutra itself is discriminating between short and long. So, like the last line, only summary. It's only a summary, or else it would take 110,000 copies. You not enough time. So the sutra is discriminating between short and long too. So why don't you just tell us the whole thing for 110,000 copies? They're not going to discriminate. Sort of. That's not where I want to get to, so I'm going to ignore that. Yeah, it's get easier, isn't it? Before, like last year, you insulting me. Now I insult you and say, yeah, right. Yeah. Brush it off just like that. It's no fun anymore. Okay, here's my point. Okay. Even if your lifespan is limited, okay, but who's asking you about limits? We're telling you the point of this Dharma is you give your best. It's not about your succeeding. See, if you object about the limitation, that means you say, I cannot get there in time. Again, you're stuck with results. That's why I said this is a common sickness in all of you, that you don't even realize you're sick with this kind of attachment. You want results. You want to see. You want to get to the end as soon as possible. Does it sound right, Jasmine? Yes. But if you really want to help, you have to have the person to the end. You cannot just do whatever. She's brave. This is what I like about this girl. She doesn't. You don't faze her. Yeah, you call me stupid. Okay, I am stupid. But it's just like this. But protect yourself. But she's it's effortless. This is the difference between women and men. Men take it personally. Women don't. They get even at us. Okay.
We're stupid. Men are stupid. We take it personally. You say, you call me stupid? Who do you call stupid? No, you're the stupid one. Women don't do that. I say, okay, I remember. You wait and see. Does it sound familiar? Yeah, you pay every time. I remember. It's like there's a score. There's a running score. Click. One more. Click. Okay. When you say that you want to help people to the end, you're still looking at the end again. You hear yourself. Listen to yourself. This is how immersed you are in it. You want to see results. You see, always keep that goal in your mind all the time, because you're too smart, you're too sharp. It's not waste time. Let's be sure about where you want to get. And in being like that, we become attached to success. Cái câu hỏi có nói cái tế nhị, cái việc cẩn thận chỗ này là khi mà nói là mình giúp người ta là mình phải giúp cho tới nơi tới chốn, thì tôi cười khi mà nói tới nơi tới chốn thì vẫn nói tới cái mục tiêu nữa rồi. Cái tâm khi nào mình cứ đòi tới mục tiêu, cứ đòi tới hoài, cứ tới thành công cái đã. Okay? Vì vậy mình phải đòi cái sự thành công mình mới giúp người ta được. Give Amy a chance to translate. This is important. This is a very subtle part about the human sickness in this modern age. 法师就说，不管怎么样，他的回答是说，但是如果你要帮助一个人的话，你要帮助他，就是帮助到看到有结果，你才算是有在帮助他。那法师就说，你听听看你自己，你还是在想到那个最后的结果，你还是着重于结果，所以你就变成执着于这个成功。Any questions? So let's take an example. Let's say today I can only help 5 things for that person, but tomorrow I might not be able to help. I can only do 3. But then that tomorrow, if I will only do 3, that person's gonna die. I need to do 5, but then I can only do 3, and I only do 3, and then what happens. What do? You feel guilty? Come on, say the truth. Yeah. You feel guilty, right? Because I feel. See how sick this guy is. See? You see results again. I keep on beating on Jasmine's head, and we'll say, yeah, I'm so glad it's Jasmine's head, not mine. Let me ask a smart question here to help Jasmine out. Because he's a knight in shining armor. He protects Jasmine. Okay? So, you get the drift? Go ahead, Jasmine. 他就说，那我就假设说，今天我只能做帮助3个人。那明天呢，我没有时间帮助这么多人，我只能帮助2个人的时候，但是另外一个人，我若不帮助他，他就会死掉的话，那我应该怎么办？那法师就问他说，那你会觉得很有罪恶感吗？他说我会啊。法师就说，你看你又在看结果了。Tại ông hỏi cái trường hợp mà tôi giúp được ngày hôm nay, ngày hôm sau mà tôi giúp một nửa rồi người ta sẽ chết là sao? Thì trường hợp đó là sao? Tôi hỏi ngược lại ông, tôi hỏi ông vậy chứ. Nếu mà ông mà giúp ngày lần thứ 2 mà ông biết ông giúp một nửa đường người ta sẽ chết, ông có hổ thẹn không? Nó có chứ. Không? Ông vẫn nhìn cái mục tiêu như thường. Cái bình nó dễ sợ như vậy đó. Mình không ngờ là mình suy nghĩ như vậy đó. None of you realize this is the way you think. You only look at results. You cannot think about anything else. You have no other way of approaching problems. It's a sickness. We all have.
Cái bệnh nó dễ sợ như vậy. Mình chỉ đoàn tới không, đòi tới không. Phải tới mục tiêu mình mới chịu làm. Không tới mục tiêu mình không làm. Nó gớm như vậy đó. Tởm. It's disgusting. It's icky. That's all you guys care about. Results. If you don't get the results you want, you're not going to do it. Sick. You're so sick. 法师就说，这就是你们都在看的东西，就是你没有得到那个结果的话，你其实，你就不会去做它，所以这是你们所有人的很严重的毛病。Yeah, just yes là come to your friend's help. Con nghĩ Jasmine á, cái tâm là muốn nói khởi tâm với người đó là muốn giúp hết chứ không phải nói toàn rồi thôi, không phải là ý một giúp một chút là thôi. Tại vì muốn hết cái tâm giúp cho một người đó hoàn toàn được không phải là kết quả, nhưng mà thay vì người đó bị bệnh nhà thương thì họ muốn giúp cho người đó làm sao mà được để có cái sức khỏe lại để được ra bệnh viện, chứ không phải là nói là lúc bữa đó chích mũi thuốc là thôi, không phải là như vậy. Ý con nghĩ là Jasmine là tâm là như vậy. Phải không Jasmine? Because I don't want them to come back, so I make sure that they're okay if I leave. Yeah. Okay, so if you don't come back to the temple at all, I understand. It's too tough. Sometimes, some days are too tough. Master is too rough. Okay, yes, Janice. Is that why we can't drop it? Because we're always looking for the end result and we keep trying to find answers. This is a very good point. Did you hear that? This is good insight. This is why we can't drop it, because you say, I want it, I want it. I want it now. So you're reaching for it now. You can't drop it anymore. Going back to attachment. You grasp immediately. You grasp the results immediately. So you commit already. You can't stop anymore. You commit yourself already to get the results. 他就说，他问说，是这就是不是因为我们没有办法放下，没有办法舍去，因为我们想要那个结果，现在就要那个结果。 Cô nó mới nói là có phải là tại vì vậy mình xả được không? Tôi nói đúng, ý chóc như vậy. Tại một khi cái tâm mình nói là tôi muốn cái đó, tôi muốn nhất định tới đó, tôi phải tới đó mới được á, thì cái tâm mình xả không được nữa rồi. Mình phải tới. Phải không Di Lặc? Okay, is it clear? รู้จริงติ้งกระตุ่งมาก She's just as sick as the rest of you. 法师说你的毛病跟我们一样大。 You need results. You need to demand results. It's baloney. 老师，今天很奇怪，我的头脑整个塞满满，好像什么都想不出，不知道为什么，所以老师问我几个问题，我都不知道怎么答。Yeah, don't worry. I will solve you and wake you up. Yes. It is very gratifying to get results, and it's very frustrating to not get results. It's true. It's true. Here's what you do. Here's what Jasmine should do. When you help, you help. Don't demand results. Why do I say that? Bởi tôi khuyên quý vị như vậy, lúc mình giúp, mình chỉ giúp thôi. Đừng có đòi phải thành công. Tại sao tôi nói như vậy? Why is that? Why is that text? Because you are smart.
It's because you're smart already. You always give your best. There's no need to make demands of your best. Tại vì quý vị đã đủ sức rồi. Tôi nói lúc mà quý vị giúp á, chỉ giúp thôi, đừng có đòi điều kiện, đừng có đòi phải thành công. Tại sao tôi nói như vậy? Tôi nói như vậy tại vì quý vị á, là người nào cũng có sức, có khả năng giúp được hết. Ok, giúp chỉ là giúp thôi. Khi quý vị một khi mà phát tâm giúp rồi, quý vị sẽ giúp hết sức của mình, tự động. Đâu cần đòi mà phải thành công làm cái gì? Cái đòi thành công là cái không cần thiết. 法师就说，所以他觉得家子们应该当他帮助的时候，他就只是帮助，他就只是布施，他不需要不应该要求要有什么结果这样。So I recommend to you, instead of demanding success, which like the rest of the world wants, okay? Demand that you give your best. That's enough. 所以，我建议你们，怎么讲？就是说，不要要求一定要有结果，而是要求说你可以做到你最好的尽力。Thành tôi đề nghị quý vị như vậy này. Thay vì mà đòi kết quả, đòi tôi phải được cái này, tôi được cái nọ, tôi phải làm cho được á, tôi phải tới đó cho được á, thì quý vị chỉ tự đòi đấy, mình hết sức của mình thôi để giúp người ta thôi là đủ rồi. Tận lực mình giúp người ta thôi. Ok, không cần đòi kết quả. Don't tell me that my yana is supposed to help my family. How come they still don't get it? Đừng có nói tôi á, tại sao mà tôi học cái pháp đại thừa để giúp gia đình tôi mà tại sao mà pháp này vẫn chưa giúp gia đình tôi cái gì hết vậy? You're looking at results again. Agree? 法师说不要抱怨说这个大乘佛教应该帮助我的家人，为什么他们还是不懂？他说这又是在看结果的一个表现。Mà đòi như vậy có nghĩa là quý vị vẫn đang nhìn tới cái kết quả. Cái đòi kết quả cho được. Tham, greed, greedy, 贪婪。那是一种贪。Okay, I don't feel any more righteous than you, so because I'm just as greedy. I still want so many things for all of you, of course. Tôi nói cái gì là không phải tôi nói một cách là cao thượng đâu, là tôi không có hơn những cái gì, tôi vẫn có nhiều lòng tham. Tôi nhiều tham, đương nhiên tham, là thầy tham cho quý vị và tham cho thầy thôi. Sounds familiar? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Let me close this slide by telling you that this is only 23 analogies. If we were to spend the rest of this kalpa here, 16 million years, next 16 million years, I could go on. Because the Bodhisattvas has so many wonderful virtues that we wouldn't have enough time to extol them all. That's how wonderful these beings are. That's how remarkable they are. 法师说，这个只是一个大要，因为菩萨们有非常多的功德，是可以花上百千万劫，也是没有办法有时间把它讲完的。Đại khái cho tôi nói rằng kết thúc bằng cách nói cho quý vị biết là cái đây là mới 23 cái ví dụ để cho quý vị thấy những cái đức của ngài Bồ Tát tu đó nó tuyệt diệu. Tại nên nếu mà bỏ một kiếp nữa mà nói mô tả những cái đức hạnh của các ngài đó, nó thiệt quý vị nói một kiếp nữa nói cũng không xong. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Final questions. 有没有什么问题？ Yes.
Yes, chanti. What about it? Like the location of the navel, you said it's at the navel, not below the navel, at the navel. But is it slightly in, or is it right at the surface that you're focusing? Or is it not that? The dandy and the way I teach it here is behind the navel. So you look at the navel, eventually you see it's behind the navel for most of you. Some of you will see something else. But it's okay too. I was wondering, how are you focusing like in a very single pointed way? Or because there's other analogies that some people teach where you like focus on a single point, but it's like that point then illuminates your whole body, so you kind of have a whole body awareness centered at one point. I don't teach that. It's baloney. So you just focus on that point in a very narrow way? Yeah, just focus on that one point. Whatever it becomes. It's hard for me to get one point. I get like this whole area generally. So Well, whatever that thing is, whatever the thing develops into. Just think about it and follow watch how it evolves. No more than that. Instruction is very simple. You focus in your navel, and then eventually the attention evolves to the back on the navel because there's some kind of obstruction there, and then it will evolve as well. It's an evolution because you're evolving. I will not teach you something you're stuck with. The other models, they're stuck. That's why they teach you something that will lead you to getting stuck. I'm teaching you something that leads you to not getting stuck. Hỏi cái này dạng dịch Việt ra cho mấy người hiểu cho rõ ràng. Tại sao có những người hỏi như vậy? Hỏi là thầy dạy thiền là cái chú tâm đến cái đăng điền. Chúng ta nói đi chỉ cái chỗ đăng điền là chú tâm chỗ khác. Tôi nói không hỏi khác là sao? Có nhiều người khác là dạy là chú tâm đăng điền, xong rồi quán là cái quan điện phát cái quang, rồi quang nó chiếu tất cả cái thân, rồi cái thân nó được này được nọ. Tôi nói tôi không có dạy như vậy, tôi chỉ dạy nhìn đăng điền thôi. Cái nhìn đăng điền á là bước đầu nhìn cái lỗ ruống, rồi sau cái lỗ ruống. First you look at your focus your navel, and then eventually you see there's something kind of lump behind the navel. That is the dandian. Okay. And then that too will evolve. That's all there is to it. Again, I'm not giving you any end goal. I'm only giving you a journey, an evolution. Thành ra tôi dạy là sao? Cái phương pháp dạy tôi không dạy những chuyện đó. Tôi dạy chân pháp tôi giảng gì? Tôi nói là chỉ nhìn cái đầu ruống. Sau nhìn đầu ruống tự động sau cái đầu ruống nó bị cấn. Nó cấn thì phải nhìn tới cái cấn. Nhìn cái cấn nó sẽ thay đổi. Okay? Translate that, Amy, please. Oh, she's daydreaming again. 就是他的问题是说，打坐的时候要看自己的那个肚脐后面，要专注在那边。那法师就是说，基本上你就是专注一段时间以后，你就会发现后面是你的丹田。那你就是专注在那边，那它会一直改变。那不要去担心说，就看它的改变这样子。Thật ra lúc tôi dạy cái việc như vậy, tôi dạy cái việc là tôi dạy một cái quá trình, tôi không dạy cái mục đích. Người ta thì toàn dạy cái việc mục tiêu không, mà nó nhìn cái này nhìn cái nọ. Tôi nhìn tại mình nhìn cái cấn, sau cái cấn nó bỗng nhiên nó đổi, nó sẽ đổi theo cái quá trình tu hành của mình. Thành có mục tiêu mình chỉ làm thôi, làm theo nó chuyển theo, nó đổi sao thì mình đổi theo với nó. Không cần chấp vào cái kết quả. Ok? Tôi không dạy cái việc cái bệnh. I don't teach you the sickness of the end goal. Okay? I'm freeing you from that as well. But but no one really appreciates that. You want your results. You want your end goal. That's why you're not comfortable.
end goal. Okay? So that's what happens when you sick patients. Sometimes you just have to not take them too seriously. Okay. Okay, we stop here today. Is it okay? We have enough? I have enough. I'm getting tired of insulting you. You know how much energy it takes to insult people and not get insulted back. Too hard to insult. Yeah. Okay. Okay, transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the four kinds of kindness above, aid the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when rich retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Page